Chuyện cổ tích Ba chiếc rìu. Xưa có một anh chàng tiều phu nghèo. Cha mẹ anh bệnh nặng nên qua đời sớm. Anh phải sống mồ côi cha mẹ từ nhỏ, và tài sản của anh chỉ có một chiếc rìu. Hằng ngày anh phải xách rìu vào rừng đốn củi để bán lấy tiền kiếm sống qua ngày. Chỉ cần chăm chỉ, mình sẽ sống được. Cạnh bìa rừng có một con sông nước chảy rất xiết. Ai đó lỡ trượt chân rơi xuống sông thì rất khó bơi vào bờ. Một hôm, như thường ngày, chàng tiều phu vác rìu vào rừng để đốn củi. Trong lúc đang chặt củi cạnh bờ sông thì chẳng may chiếc rìu của chàng bị gãy cán và lưỡi rìu văng xuống sông. Không, rìu của mình! Vì dòng sông nước chảy quá xiết nên mặc dù biết bơi, nhưng anh chàng vẫn không thể xuống sông để tìm lưỡi rìu. Thất vọng, anh chàng tiều phu ngồi khóc than thở. Bỗng từ đâu đó có một ông cụ tóc trắng bạc phơ, râu dài, đôi mắt rất hiền từ xuất hiện trước mặt chàng. Ông cụ nhìn chàng tiều phu và hỏi: Này con đang có chuyện gì mà ta thấy con khóc và buồn bã như vậy? Thưa cụ, bố mẹ con mất sớm, con phải sống mồ côi từ nhỏ. Gia cảnh nhà con rất nghèo. Tài sản duy nhất của con là chiếc rìu sắt mà bố mẹ con trước lúc qua đời để lại. Có chiếc rìu đó, con còn vào rừng đốn củi kiếm sống qua ngày. Giờ đây nó đã bị rơi xuống sông. Con không biết lấy gì để kiếm sống nữa. Vì vậy con buồn lắm cụ ạ. Ông cụ đáp lời chàng tiều phu: Ta tưởng chuyện gì lớn, con đừng khóc nữa, để ta lặn xuống sông lấy hộ con chiếc rìu lên. Dứt lời, ông cụ lao mình xuống dòng sông đang chảy rất xiết. Một lúc sau, ông cụ ngoi lên khỏi mặt nước, tay cầm một chiếc rìu bằng bạc sáng loáng và hỏi anh chàng tiều phu nghèo: Đây có phải lưỡi rìu mà con đã làm rơi xuống không? Anh chàng tiều phu nhìn lưỡi rìu bằng bạc, thấy không phải của mình, nên anh lắc đầu và bảo ông cụ: Không phải lưỡi rìu của con cụ à, lưỡi rìu của con bằng sắt cơ. Lần thứ hai, ông cụ lại lao mình xuống dòng sông chảy xiết để tìm chiếc rìu cho chàng tiều phu. Một lúc sau, ông cụ ngoi lên khỏi mặt nước, tay cầm chiếc rìu bằng vàng và hỏi chàng tiều phu: Đây có phải là lưỡi rìu mà con đã sơ ý làm rơi xuống sông không? Anh chàng tiều phu nhìn lưỡi rìu bằng vàng sáng chói, anh lại lắc đầu và bảo: Không phải là lưỡi rìu của con cụ à. Lần thứ ba, ông cụ lại lao mình xuống sông, và lần này khi lên, ông cụ cầm trên tay là chiếc rìu bằng sắt của anh chàng tiều phu đánh rơi. Ông cụ lại hỏi: Vậy đây có phải là lưỡi rìu của con không? Vâng cụ, đây đúng là lưỡi rìu của con. Cảm ơn cụ đã tìm hộ lưỡi rìu, để con có cái đốn củi kiếm sống qua ngày. Ông cụ đưa cho anh chàng tiều phu lưỡi rìu bằng sắt của anh và khen: Con quả là người thật thà và trung thực, không hề ham tiền bạc và lợi lộc. Nay ta tặng thêm cho con 2 lưỡi rìu bằng vàng và bạc này. Đây là quà ta tặng con cứ vui vẻ nhận. Anh chàng tiều phu vui vẻ đỡ lấy 2 lưỡi rìu mà ông cụ tặng và cảm tạ. Ông cụ hóa phép và biến mất. Lúc đó anh chàng tiều phu mới biết rằng mình vừa được Bụt giúp đỡ. Con cảm ơn Bụt. Toàn bộ truyện cổ tích Ba lưỡi rìu là như thế đấy. Sự trung thực không chỉ giữ lại điều ta có, mà còn mang đến những điều tốt đẹp hơn. Người thật thà luôn được đền đáp xứng đáng.